Thời điểm này thì có lẽ là người nhà nhà đã chuẩn bị sẵn sàng quần áo mới để đi du xuân chúc Tết. Chúng tôi một lần nữa mời quý vị cùng cảm nhận không khí Tết rộn ràng và rực rỡ sắc màu qua bài Về Quý Mão sau đây. Miền xuôi, đất lên miền ngược, lộc khắp trời, phúc giữa lòng ta. Đón xuân Quý Mão vào nhà, đào tươi, mai thắm, bao la đất trời. Xòe nón này, xòe hoa này, nhịp nhàng thổ cầm, váy dài áo cốm thắt đáy lưng ong, điệu then ấm lòng, nguyện cầu may mắn, mưa hòa gió thuận, mùa màng tốt tươi. Điệu sli gọi mời, giao duyên đôi lứa, bản sắc muôn thuở truyền lại cháu con. Thêm dẹp đi cái xấu, quyết không say rượu cờ bạc bê tha, uống không nằm nhà, cúng thần hay cứu chữa, tin tưởng bác sĩ bệnh viện trăm năm. Không còn bảo hồn, không còn bắt vợ, viễn thông bùng nổ rạng rỡ non cao. Xóa tục đâm châu, hiến sinh cổ hủ, buôn làng từ bỏ cúng tế phiền hà. Cờ tù ba na, đồng lòng thay đổi, công chiêng kết nối e đê mờ nông. Diện mạo nông thôn ngày càng hai tách, điện đường trường trạm xóa đói giảm nghèo. Dùng công nghệ cao vượt làng ra phố, sản phẩm quảng bá chiêu giúp Zalo. Câu hát người xưa hát trên nhịp mới, làng trăm mở hội nổi trống ghi năng. Khử mè róm vông sạp bài phùm sóc, năm tư dân tộc chung một mùa xuân. Năm hổ xa dần, năm mèo bước tới, xuân thay lá mới, đổi thịt thay da. Anh em một nhà chúc nhau đổi mới, cùng thêm một tuổi thêm nhiều điều hay. Xuân Quý Mão bình an vừa đến, Tết an khang phúc lộc bao la, bản làng phung sóc quê ta, nhà nhà hạnh phúc tiếng ca rộn ràng. Tấm cửu nguyên tân chúc mừng năm mới.